chai, nhưng nó có bảo là depending on location, có là phụ thuộc vào cái địa điểm của bạn, hay là temperature, có là temperature là nhiệt độ phòng. Nhưng mà mùa hè này chắc là nhanh, còn mùa đông chắc là lâu hơn. Ok. Đấy, như vậy là cái này mình cứ cắm khoảng 4 que, tháo nắp cao su này, cắm các que này vào này. Nếu mà sử dụng lần đầu thì bạn đào đầu này, và một cái chai này khoảng 6 tuần. Và nếu mà khi không sử dụng nữa thì bạn phải rút cái que này ra và phơi khô lại trong khi nào sử dụng vì cắm que. Và khi nào cái que này nó đổi để ba lọ là đẹp. Còn cái này cái này thì để trông đẹp không đâu, trông của gì nhỉ, không đẹp. Đấy, được 10 phút chưa, bôi thế nào được 10 phút.
4 phút 10 phút. Ok, xin chào các bạn. Còn cắm xuyên que mình thử cắm, nếu mà được thì chúng ta sẽ cắm.